Phải gồng gánh áp lực tài chính khi sống độc thân, nhiều người trì hoãn kết hôn. Phải có mức thu nhập đủ để mình lo cho vợ và cho con mình. Mình cảm giác là hôn nhân, cảm giác như nó là một cái gánh nặng. Nhưng lựa chọn sống độc thân có thực sự nhẹ gánh tài chính? Người độc thân sẽ dễ bị tổn thương về tài chính hơn. Có gia đình, chúng ta có một người bạn đời á, thì chúng ta sẽ có một nguồn thu nhập thứ hai hỗ trợ cho chúng ta. Thu nhập eo hẹp khi sống giữa thành phố lớn, anh Triệu Việt, 35 tuổi, từng quyết định không kết hôn vì áp lực kinh tế. Tuy nhiên, sau hơn 10 năm đi làm, anh chợt nhận ra khả năng tích lũy và mua tài sản của mình với những bạn bè cùng lứa đã kết hôn ngày càng xa. Bạn bè của mình hầu như là lập gia đình hết. Ví dụ như mình có một người bạn, người ta có 3 con, hai vợ chồng cùng làm việc, cùng kết hôn. Mình thấy người ta vay mua xe, mua đồ nó rất là dễ duyệt hơn mình. Giống như mình cá nhân mình ra mình vay mua điện thoại cũng khó. Những cái bạn người xung quanh mình mà độ tuổi 30, 35, người ta có tích lũy vốn, người ta vay vốn ra bên ngoài, sau đó người ta mở công ty, người ta làm riêng. Tại vì lúc đó người ta sẽ có 2 người cùng làm. Mình cảm giác mình kiếm tiền rất là chậm hơn nhiều những người khác. Mình muốn xây lên cao hơn, sẽ có gác lửng, sẽ có thêm phòng. Nhà mình thì nó cũng là nhà cấp, hiện tại là nhà cấp 4, nó không có lầu, nó chỉ có phòng đơn ở dưới thôi. Mình đã bộ cũng lâu lắm rồi, chứ cũng là mấy năm về trước. Nhưng mà sau cái khoảng thời gian năm rồi, khi mà dồn tiền để sửa nhà cũng hết vài trăm, chữa bệnh của mẹ mình cũng hết mấy trăm triệu. Hiện tại thì mình không chỉ còn khoản để dành nữa, thậm chí là mình đang mắc nợ. Việc không có bạn đời khiến tổng thu nhập mỗi tháng của anh giới hạn, khó vay ngân hàng, khiến anh từ bỏ ý định mua thêm tài sản hay là tích lũy cho tương lai của bản thân. Dù giảm được áp lực về trách nhiệm nuôi con, nhưng lại phải một mình chăm nuôi bố mẹ. Anh nói việc không được san sẻ về thời gian chăm sóc cũng khiến thu nhập của anh bị kéo giảm. Mình là con một, nếu mà phụ về chăm sóc và hỗ trợ tiền bạc thì hai dì của mình vẫn hỗ trợ cho mình, nhưng mà phần nào thôi, tại hai dì vẫn có cuộc sống riêng, mình không thể yêu cầu sự hỗ trợ nhiều hơn. Đó, mình vẫn sẽ là người cái nén chính cho mẹ mình. Ví dụ như mẹ mình nhập viện được đó thì buổi sáng mình đi làm, buổi tối mình vào bệnh viện. Nhiều khi thời điểm đó mình cực kỳ áp lực luôn. Nhiều lúc mà khi suy nghĩ về chỉ có một mình gồng gánh tất cả mọi thứ, đôi khi cảm giác nó bị áp lực. Còn nếu mà thời điểm đó, trước đó mình đã kết hôn, mình có vợ thì một là mình đi làm, hai là vợ mình đi làm nghỉ, thì lúc đó công việc nó sẽ nhẹ hơn. Nhưng mà phải đặt vấn đề lại cho người ta, bao nhiêu người phụ nữ đủ khả năng bước vào cuộc hôn nhân khi mà biết trước là cuộc hôn nhân đó mình sẽ gặp khó khăn nhiều hơn là mình được tận hưởng. Mình rất là áp lực về việc mình không có tích lũy cho tương lai. Chẳng hạn như sức khỏe, mình không có tiền để dành, lỡ mình có bị bệnh nặng hay gì đó, mình rất là nặng nề trong việc đi khám bệnh, rồi sợ đi khám bệnh, sợ lòi ra bệnh nhiều hơn. Nếu như mình có tiền tiết kiệm, nó sẽ thoải mái hơn. Đối với mình hiện tại thì gia đình, mẹ, dì của mình mới là quan trọng. Nếu mà nhìn thấy xung quanh mà kêu không buồn thì cũng không đúng. Nhưng bản thân mình quan niệm mỗi một cá nhân riêng, cá nhân của mình thì mình quan điểm là mình cảm giác nó đủ là đủ. Mình không nhất thiết mình phải so sánh, sau đó mình bất chấp. Mình vẫn được ngồi trong ngôi nhà của riêng mình vẫn được ăn những bữa cơm của mình, chứ không phải vội vàng như ngày xưa. Khi mình kiếm đủ và cả mình hài lòng với cuộc sống của mình thì mình cảm giác nó là đủ. Không phải là để mình nhục chí mình không phấn đấu. Mình vẫn có những dự định riêng của mình để mình làm. Dự định làm một công việc mới liên quan đến cái sở thích của riêng mình. Mình đang khá là thích đọc sách nên mình đang suy nghĩ đến việc mình sẽ học theo những bạn làm review sách, giới thiệu sách. Rồi những bạn chơi mô hình thì mình cũng đang có dự định tìm hiểu những cái khuyên đó để mình làm. Nhìn lại người nhà, nhìn về gia đình của mình, nhìn về những người xung quanh thì chính vì mẹ của mình đang bệnh nên mình phải cố gắng gấp đôi. Trong nhiều khảo sát gần đây, độ tuổi kết hôn tại các thành thị ngày càng tăng, nguyên nhân chính từ gánh nặng kinh tế. Chọn độc thân để né tránh áp lực, song thực tế ở nhiều nước, người độc thân lại phải chịu chi phí sinh hoạt cao hơn so với người đã lập gia đình. Một cuộc khảo sát gần đây của Forbes cho thấy 93% người Mỹ độc thân đang phải vật lộn với gánh nặng tài chính nhiều hơn so với các cặp vợ chồng. Điển hình như việc phải một mình trả tiền thuê nhà, các hóa đơn sinh hoạt, không được cộng dồn tài sản để có khả năng tiếp cận và chi trả cho những gói vay mua tài sản. Từ đó, người độc thân phải dành nhiều thời gian hơn để tích lũy, có kế hoạch đổi nơi ở. Song Thùy Trâm, 30 tuổi, ở thành phố Hồ Chí Minh liên tục phải đẩy lùi dự định vì không đủ khả năng vay. Mình đang sống tại một cái chung cư ở quận Tân Phú. Chung cư mình ở là một chung cư kiểu cũ,
chó mèo đi bậy làm ô uế đến vệ sinh của môi trường xung quanh á, thì cũng không ai đứng ra giải quyết. Để mà mua một căn nhà ở đây với tầm thu nhập dưới 15 triệu hàng tháng thì chắc chắn là phải đi vay. Mà mình muốn một chung cư như mong muốn thì tầm tối thiểu gì là phải chung cư tới tầm 2 tỷ. Cứ cho mình tiết kiệm được 500 đó là lý tưởng. Thì lãi suất vay ngân hàng hàng tháng mình phải dành ra 5 triệu để mà trả lãi ngân hàng. Coi như là mình mất đi khoản tiết kiệm. Ví dụ như bây giờ mình có thêm một bạn đồng hành, một đối tác đồng hành về tài chính á, thì chắc chắn cái khoản trả lãi này ngân hàng nó sẽ được share ra để giảm được cái áp lực trả tiền để mua nhà. Ngoài ra, việc sống độc thân khiến Trâm dễ phải chi trả cho những sở thích vô bổ, khoản tích lũy cũng không nhiều cải thiện. Trạng thái độc thân này á, mình muốn tiêu theo cách của mình. Vừa rồi á, trước lễ thì có mấy bạn đồng nghiệp rủ mình đi ăn buffet, là xẹt một cái là mất 500.000. Mua mỹ phẩm hay là mua cái gì linh tinh đó, quẹt qua quẹt lại mất vài trăm tiếp. Nếu mà bây giờ mình kết hôn gia đình chắc chắn là sẽ không có chuyện đó, không có chuyện mà mất cả mấy trăm hay cả triệu bạc đi chơi đi ăn uống như vậy. Vì chắc chắn cả 1 triệu bạc như vậy là mình sẽ chi tiêu một tháng cho gia đình mình gồm những cái gì. Đó là cái sự khác biệt của độc thân và gia đình. Tuy nhiên, theo chuyên gia tài chính Tạ Thanh Tùng, những người độc thân không thật sự nhẹ gánh áp lực tài chính hơn những người lập gia đình, mà ngược lại còn dễ gặp phải rủi ro. Người độc thân sẽ dễ bị tổn thương về tài chính hơn, sẽ gặp những cái rủi ro về tài chính như sau. Thì thứ nhất á, người độc thân thì thông thường sẽ gặp những cái vấn đề là có thể họ sẽ bị lạm chi, ví dụ như là quần áo nè, ví dụ như là tiêu khiển nè, và ví dụ như là đi ăn, đi giao lưu bạn bè, hẹn hò ở bên ngoài. Tại vì đó là những nhu cầu mà có thể là người đã có gia đình sẽ có ít hơn hoặc là không có. Ngoài ra, những người độc thân sẽ đối diện với một cái rủi ro về mặt chi phí, đó là những cái chi phí cố định của họ có thể sẽ cao hơn. Mua nhà, chúng ta thuê nhà thì việc lựa chọn một cái bất động sản cho một cái nhu cầu của 3 người, 4 người thì cái chi phí của nó sẽ trung hòa lại, nó sẽ ở một cái mức là nó cân bằng hơn. Cái rủi ro thứ ba mà mình thấy đó là những cái chi phí về chăm sóc sức khỏe, cũng như là những cái chi phí của chúng ta khi nói một cách dài hạn hơn, hay là khi mà người độc thân bước vào cái giai đoạn hưu trí thì có thể là nó sẽ cao hơn. Mà chúng ta có những vấn đề về sức khỏe khi mà chúng ta có một cái người thân ở bên cạnh, ví dụ như là người vợ, người chồng, người bạn đời hay là con cái của chúng ta, thì chúng ta sẽ tiết kiệm được cái chi phí của người chăm sóc. Có thể là khi bạn nghĩ là bạn độc lập về tài chính, bạn độc lập về cuộc sống, thì bạn cũng có tiền để bạn thuê những người giúp việc, thuê những người phụ giúp mình những cái việc đó. Tuy nhiên đó là một khoản tiền chi phí chúng ta phải bỏ ra, và nó cũng sẽ ảnh hưởng đến những cái kế hoạch tiết kiệm, những cái kế hoạch chi tiêu, những kế hoạch đầu tư của chúng ta. Thì khi mà chúng ta có thêm một người bạn đời, một người vợ, một người chồng thì chúng ta sẽ có thêm những người bạn bè, những người họ hàng, người thân của người vợ, người chồng đó. Thì thực sự nha, đó cũng là một cái nguồn hỗ trợ. Để tránh rơi vào bẫy chi tiêu quá đà khi sống độc thân, thì Trâm dự định dành các khoản tiết kiệm cố định hàng tháng và tìm hiểu thêm các khoản đầu tư vững vàng tài chính trước khi bước vào hôn nhân. Để mà hạn chế cái việc làm chi cái phần thu nhập của mình hàng tháng, mình nên trích một phần thu nhập cho tiết kiệm sau khi mình đã trừ các cái khoản chi tiêu cần thiết trong một tháng. Thứ hai đó là nếu mình có thể tìm được những cái kênh đầu tư mà gia tăng thu nhập của mình tìm tòi, và mình cái đầu tư cho các cái nguồn đầu tư đó tin cậy. Rõ ràng trong cái tài khoản của mình mà tiền nó còn rất hạn chế thì mình cũng sẽ không dám chi tiêu quá tay. Cái tài khoản tiết kiệm của mình tạo mới trong ngân hàng nó khác với cái tài khoản thanh toán. Cái trích của mình tầm cũng được 50%. Mình sẽ chi tiêu theo các cái thứ tự ưu tiên mà mình cảm thấy cần thiết cho cuộc sống của mình, để mình làm cơ sở, rồi mình trừ ra cho một khoản tiết kiệm của mình trong hàng tháng. Nếu nó vừa túi tiền của mình, nghĩa là nó còn đủ, mình phải cố gắng để dành các cái khoản tiết kiệm để cho các cái dự phòng sau này của bản thân. Mình sẽ mong muốn mình là một người tự chủ về tài chính. Chắc là mình sẽ hướng đến các tăng thu nhập qua các kênh đầu tư, chẳng hạn như đầu tư chứng khoán, đầu tư về vàng, đầu tư về ngoại tệ.